Hey, hôm giờ mình cứ review những món đồ chơi của phe ý nghĩa không à. Hình như mình nhớ là trong cái series của Kamen Rider là hình như có rất là nhiều sản phẩm của cái Kamen Rider mà phản diện mà phải không ta? Nhớ rồi. Đây chính là sản phẩm mà hôm nay mình sẽ show qua cho các bạn xem. Đây là một sản phẩm không phải của Kamen Rider chính nghĩa mà các bạn thường coi nữa. Đây chính là một sản phẩm của Kamen Rider phản diện. Đó chính là cây súng Nebula Stream Gun. Có các bạn nào xem các series của Kamen Rider ngoài thích những anh hùng mà phe chính nghĩa ra mà còn thích những anh hùng của bên phe phản diện không? Thì giống như Thanos vậy các bạn. Thanos được nhiều người quý mến tại vì tuy là ác nhưng mà vẫn rất là nhiều người yêu thích các bạn ạ. Và trên tay đây mình hiện tại đang là một cây súng Nebula Stream Gun và mình rất là cảm ơn shop Figure Mecha đã hỗ trợ cho mình cây súng này để có thể trên tay và review cho các bạn xem. Và nếu các bạn nào muốn mua những sản phẩm second hand hoặc là những sản phẩm chính hãng mới nhất thì các bạn có thể ghé xuống phần mô tả và click vào cái link bên dưới nha các bạn. Và đừng quên để lại cho mình một subscribe, like, share và nhớ là những cái chuông và đăng ký để đừng bỏ lỡ video nào của mình nha. Ok, thì cây súng Nebula Stream Gun này có 3 người đã từng sử dụng, các bạn biết là ai không? Đó chính là Kamen Rider Ro và hai cây sơ còn lại. Sản phẩm đồ chơi này đều sản xuất từ hãng đồ chơi nổi tiếng đó chính là Bandai. Thì phía mặt trước các bạn có thể thấy đây là một cây súng Nebula Stream Gun cùng hai cái gear. Đây là không phải là lọ bottle nha các bạn, đây là hai cái gear. Đây chính là hai gear của Engine và Remoko. Thì các bạn cũng đã thấy là đây là chính là ba nhân vật, đó chính là Kamen Rider Ro và hai cây sơ khác các bạn. Đằng sau đó chính là cách hướng người sử dụng hoàn toàn là bằng tiếng Nhật. Mình nghĩ là các bạn cũng không quan tâm cái này đâu. Mình sẽ mở ra cho các bạn xem nhé. Ok, sách hướng người sử dụng cũng hoàn toàn bằng tiếng Nhật, mình bỏ qua bên. Hiện tại cho tay đây mình là hai gear. Màu sơn lá đó chính là gear của Remocon, các bạn có thể thấy. Và màu trắng đó chính là Engine gear. Khác với lại lọ bottle thì mình thấy là hai cái gear này nhìn khá là đơn giản, chỉ biết phân biệt với nhau là bằng màu sắc và bằng cái những họa tiết có được khắc trên đầu các bạn à, chứ không có gì khác. Bên trong hoàn toàn là trống rỗng, không có một con chip, không có một cái giống như cái bottle gọi là cái dung dịch các bạn, không có gì hết. Bên đây có hai mã code để chắc hàng tiền hàng giả và hoàn toàn là có thể làm bằng nhựa. Mình nghĩ là mình biết cách phân biệt. Cách thứ hai đó chính là những cái khớp hoàn toàn làm khác nhau. Thì những cái khớp này đằng sau các bạn có thể thấy những cái khớp này đó dùng để cho cái súng nhận biết khi bạn gắn khớp của engine thì nó sẽ báo của engine, và khi bạn gắn khớp của gear Remocon thì nó sẽ báo là của Remocon nha các bạn. Ok, và trên tay hiện tại đây là cây súng Nebula Stream Gun. Thì các bạn có thể thấy là họa tiết này không phải là một họa tiết đường ống dẫn như là cây Trend Steam Gun, thì đây là chính là họa tiết bánh răng các bạn à. Thì mình thấy cái lọ gear này cũng được thiết kế theo lọ bánh răng để phù hợp với cái súng này. Ok các bạn ơi, ngoài hai gear này á có thể gắn vào cái súng này để biến hình thì còn một cái lọ bottle khác, đó chính là lọ Cobra. Thì các bạn nào đã xem được cái series này các bạn cũng biết là lọ Cobra có thể gắn đây và biến hình. Ok, và cái súng này vẫn có thể gắn được phụ kiện của Steam Lane nha các bạn. Và mình rất tiếc mình không có phụ kiện của Steam Lane, mà rất là tiếc. Mai mốt mình có mình sẽ test thử các bạn xem này nha. Và phần dưới đây chính là phần khớp, phần để gắn các lọ bottle cũng như là các gear vào bên trong. Thì đằng sau mình sẽ có phần bật công tắc on off và cũng như là có thể gắn cái phụ kiện đằng trước và đằng sau. Rồi đây sẽ là phần quan trọng nhất của cái súng này, đó chính là cách henshin. Mình sẽ bật các công tắc lên cho các bạn xem nha. Nebula Stream Gun, mình sẽ bắn thử một phát cho các bạn xem. Ok, đây là cách biến hình mà mình gọi không phải là truyền thống, phải là thắt lưng nữa, mà là cầm cái súng biến hình. Ngầu phết các bạn ạ. Ok, bây giờ mình sẽ gắn cái gear của engine vào nha các bạn. Gear engine nha các bạn. Và sau đó chúng ta sẽ nói một câu choke it. Đây, ok, và đây chính là finish skill và cũng là gọi là tuyệt chiêu cuối của Engine Pro. Chuẩn bị nè các bạn. 3, 2, 1. Đúng là cái tiếng huyền thoại này rồi các bạn ơi. Đúng là vai phản diện có khác thì nhạc nó nghe cũng ngầu hơn, nhạc nghe cũng quái hơn là cái nhạc của phe chính diện. Đó là cách biến hình của Engine Pro. Thì bây giờ mình sẽ có một cái khớp đằng sau để mình có thể gỡ một cái khớp này ra và mình sẽ bỏ tiếp theo đó chính là Remoko gear. Và bây giờ sẽ biến hình. Chuẩn bị 3, 2, 1. Nhạc khác nha các bạn. Đó, Remote Control Gear. Và đây chính là finish skill của Remoko.
Ok, thì các bạn cũng đã nghe được cái những hiệu ứng mà finish skill của Engine Pro và cũng như là Remote Pro, thì các bạn sẽ nghe được cái kiểu hiệu ứng mà kiểu gồng năng lượng lên và sau đó chơi chiêu cuối cùng gì đó. Chưa hết tại đó, mình biết các bạn sẽ đợi chờ cái show cuối cùng, đó chính là cấp biến hình hợp thể của Engine và Remote, ta gọi là Hell Pro. Và bây giờ mình sẽ show cho các bạn cách có thể biến được Hell Pro, đó chính là kết hợp giữa hai của Engine và Remote lại nè. Đầu tiên chúng ta sẽ bỏ khớp của Engine Gear Engine vào. Sau khi gắn vào chúng ta sẽ gỡ tháo ra ngay, và sau đó chúng ta sẽ bỏ gear của Remocom. Các bạn lưu ý nha, các bạn sẽ nghe được cái tiếng là Funky Match, và sau đó chúng ta sẽ nhấn nút. Còn bây giờ sẽ đến Funky Finish, có nghĩa là chiêu cuối cùng. Wow. Ok, thì theo như sản phẩm này thì mình thích nhất cách biến hình của Hell Pro, đó là sự kết hợp của Engine và cũng như là Remote lại với nhau. Ok, mình thấy khá là độc đáo, và cũng như là sản phẩm mà của phe phản diện mình gọi là kiểu như tâm đắc nhất các bạn. Và đó là tất cả những gì mà mình có thể trên tay cho các bạn sản phẩm Nebula Dream Gun. Thì các bạn thấy cái sản phẩm này khá là hay các bạn. Và nếu các bạn thích video của mình, đừng quên để lại cho mình một subscribe, like, share và nhớ là nhấn cái chuông cạnh đăng ký nhé. Và đừng quên là để lại cho mình bình luận bên dưới để mình biết rằng các bạn muốn mình làm video nào tiếp theo nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn, bye bye.